là một cái webinar, không phải là một cái face to face nữa. And I don't see my audience. Và tôi không thấy là cái khán giả của tôi. But nevertheless, I will try my best. Tuy nhiên là tôi sẽ cố gắng hết sức To give a very nice lecture for each and every one of you. Và để đưa tới cho các bạn một cái bài giảng rất là tuyệt vời. Again, I would like to thank THકોNG headed by Miss Armstrong. Và cuối cùng là tôi muốn cảm ơn lại là bạn Trúc Anh của công ty Tính Nha. And the G&H Orthodontics headed by Miss Elizabeth Young. Và công ty G&H đặc biệt là bà Elizabeth Young. Because without these two companies, vì nếu mà không có hai công ty này á, I will never have the opportunity to lecture before you today. thì tôi sẽ không có được cái cơ hội mà gặp các bạn hôm nay để hướng dẫn các bạn. So my lecture is entitled Orthodontics 101, Bracket, Wires, and Tube Selection. To Jacob, could you turn off the color? It's on the screen. Which color? The color box is color on, yeah, it's on the screen. Therefore, we cannot see your slide fully. Wait, which color box is that? I think yeah, it's right on the screens. It's right on the, yeah, over there. You see? Which color box did you? Anh Charlie có bị nhìn thấy giống em không? Có em, anh có thấy một cái color box. So yeah, it's about the color box, the option on the keynote. You have to turn it off because it cover the screen. Yes. Yeah. Where's that? Các bạn em chụp hình rồi gửi cho thầy đi. Okay, over here. Okay. Yes, okay. Yes. Dr. Jacob, you please don't break the sentence. You can go full sentence, and I could translate for that. Very good. No need to do that. Okay. So there's a better way to start my lecture by greeting everyone. Good evening. Dạ, buổi tối tất cả mọi người. My lecture for today is something to do with the adult orthodontics. Thì cái buổi hôm nay chúng ta sẽ nói về là chỉnh nha ở người trưởng thành. Maybe next time THકોNG together with G&H Orthodontics can invite me again to lecture about children's orthodontics. Hy vọng vào những lần sau thì có thể là công ty Tính Nha và G&H có thể mời tôi nói về chỉnh nha ở những cái người con nít nhỏ hơn, những người đang tuổi tăng trưởng. But because adult orthodontics is very popular in Vietnam, not only in Vietnam but also in the Philippines and elsewhere in the world. Vì cái lý do là chỉnh nha cho người lớn thì nó rất là phổ biến tại Việt Nam, ở Philippines và những cái vùng khác trên thế giới. So I decided to lecture about the adult orthodontics. Và đó là lý do vì sao tôi lựa chọn cái chủ đề này, chủ đề về chỉnh nha ở người trưởng thành. So when you do orthodontics for an adult, we're doing braces a lot. Khi mà bạn mà điều trị chỉnh nha cho người lớn thì bạn sẽ sử dụng mắc cài rất là nhiều. And a very popular term for placing braces in the mouth of the patient is what you call the strap up. Và cái đó bạn gọi cái này gọi là strap up. Strap up is defined as the placement of brackets, band, tubes, wires in the teeth. The strap là cái gì? Strap được định nghĩa là cái việc bạn đặt mắc cài, khâu, ống tuyếp và dây ở những răng. The American doctors or even the European doctors are using the same term, the strap up, for placement of the same material like bracket, bands, strips, and wires in the teeth. Ở châu Âu, ở Mỹ thì người ta cùng dùng một cái khái niệm là strap up này để nói về cái việc là đặt mắc cài, khâu, dây, ống tuyếp lên răng. The strap up is also called the orthodontic banding and bonding. Và strap này còn được gọi là gắn khâu và gắn mắc cài ở trên răng, banding và bonding trong chỉnh nha. Because most of the time you are using molar bonds, and at the same time you bond the bracket into the teeth surface. Vì các bạn là sẽ sử dụng những cái khâu để gắn lên những cái răng cối và gắn mắc cài lên những cái răng còn lại. In the screen, you would see exactly what the strap up setup is all about. Thì ở trên cái hình này bạn thấy là cái strap là cái gì? You notice that there are brackets there,
there are bands, there are tubes, there are wires, and even an elastics. Bạn thấy ở đây nó có những cái mắc cài, bracket, khâu, band, or tube, và tube ống dán, argoid, dây cung, và ngoài ra còn có những cái dây elastic nữa, dây thun liên hàm. This is a type of knot model that shows to you what the strap up is all about. Thì đây là cái hình mà về một cái mẫu hàm để cho các bạn thấy là strap up là cái gì. Brackets are classified as any one of the following. Mắc cài thì nó được phân loại như trong hình trên. Brackets can be classified according to location. Nó có thể được phân loại dựa trên vị trí. Or according to the slot. Dựa vô kích thước của slot của cái slot mắc cài. According to the system. Dựa vào cái hệ thống mắc cài. According to the size. Dựa vào là kích thước của slot, kích thước của mắc cài. According to the easiness of the operation. Nó dựa vô cái việc là mức độ dễ của cái việc là thực hiện, có nghĩa là nó bình thường hay là nó truyền thống hay là nó tự buộc. According to the material used. Dựa vô cái vật liệu làm nên cái mắc cài đó. And according to where it is made. Và nơi sản xuất. Let's start to choose the right bracket for your patient. Ok, bây giờ mình sẽ lựa chọn cái mắc cài nào hợp lý cho bệnh nhân của mình ha. The first question that I would like to ask would be, what is your bracket system? Are you using an edgewise or are you using a straight wire? Cái câu hỏi đầu tiên mình cần phải đặt ra là cái hệ thống mắc cài của mình là cần xài là cái gì? Mình đang sử dụng cái hệ thống edgewise hay là mình có dùng dây thẳng hay là không? My system is edgewise. If somebody would ask me, what is my system? My answer would be edgewise. Hệ thống của tôi là edgewise, và khi có ai hỏi là hệ thống của bạn là cái gì á, thì tôi sẽ nói ngay đó là edgewise. The fact is, all straight wire bracket are edgewise bracket. Và có một cái sự thật rằng á, là tất cả những cái mắc cài dây thẳng nha, thì nó đều là mắc cài edgewise. The fact is, bracket that has 2 or 4 wings with a rectangular slot is an edgewise bracket. Có một cái sự thật là mắc cài nào mà có từ 2 tới 4 cánh, 2 hoặc 4 cánh với là một cái slot hình chữ nhật á, thì nó là một cái mắc cài edgewise. Okay, in the screen, you would see an example of an edgewise bracket. The edgewise bracket contains 4 wings, 1, 2, 3, and 4. Having 4 wings, this is considered to be an edgewise bracket. Như cái hình mà thầy vừa chỉ cho mình hay coi ha, thì cái mắc cài này nó có 4 cánh nè, thì như thầy đếm 1, 2, 3, 4 ha, thì và nó có một cái slot hình chữ nhật nữa, thì đây chính là một cái mắc cài edgewise ha. Now, let's begin with the anatomy of the edgewise bracket. Bây giờ mình sẽ đi vô cái hình thái giải phẫu của một cái mắc cài edgewise như thế nào. There are 5 parts of the edgewise bracket. Thì nó có những cái thành phần sau ạ. What are they? The bracket base, the bonding base, the bracket wing, the horizontal slot, and the vertical slot. Here are the 5 parts of the edgewise bracket. Thì nó có 5 thành phần sau. Thứ nhất là phần đế mắc cài, và thứ hai là phần đế dán của mắc cài, thứ ba là cánh mắc cài, thứ tư là cái slot theo chiều ngang, và thứ năm là slot theo chiều dọc. Đó là 5 cái thành phần chính của một cái mắc cài edgewise. Now, let's begin with the bracket base. The bracket base serves as an attachment for the bracket wing. Đầu tiên mình sẽ là nói về cái đế mắc cài ha. Thì như cái hình mình có thể thấy ở đây á, thì đế mắc cài là cái chỗ mà để gắn vô cái cánh mắc cài. You also get the different shapes of the bracket base like a square, rectangular, and rhomboid. Và cái đế mắc cài thì nó có thể có những hình dáng sau đây, hình vuông, thứ hai là hình chữ nhật, và thứ ba là hình thoi. Okay. We also got the bonding base. This is the attachment or the surface of the bracket that adheres to the enamel. Ngoài ra thứ hai là chúng ta nói về là cái đế dán của mắc cài ha. Thì đây là cái vùng, cái chỗ mà bề mặt của mắc cài nó sẽ dính với là men răng của mình ha.
The different types of bonding base are: one, the mesh type. This is a type of bonding base with the minute equal wire which are interlocked to provide retention. Thì cái loại đầu tiên, cái đế dáng đầu tiên là gọi là dạng mesh nha, tức là dạng lưới á. Thì cái loại dạng đế dáng này á, là nó sẽ có những cái dây nhỏ nó đang chéo với nhau để mà tăng cái lưu giữ ha. We also get the dynalock, which is a type of bonding base with the group surface considered to be the best type of bonding base. Ngoài ra cái loại thứ hai mà là loại gọi là tidal-lock, có nghĩa là loại đế dáng này á, nó có những cái bề mặt của nó được tàu rãnh ha, thì nó được cho rằng đây là cái loại đế dáng tốt nhất hiện nay. We also get the perforated type of bonding base that shows multiple holes, considered as the poorest type of bonding base. Và cái loại thứ ba là loại gọi là perforated, nghĩa là loại đục lỗ ha. Thì loại đế dáng này á, là nó có những cái lỗ rất là nhiều lỗ, và cái loại này là loại kém nhất trong hệ thống mà đế dáng mắc cài ha, và tệ nhất luôn á. Now let's begin with the bracket wing. The bracket wing are an example of what you would see in the screen. There are 4 wings in a edgewise bracket, beginning with the mesoscervical wing, the distocervical wing, the distoincisal wing, and the mesoincisal wing. Thì ở trên là mình sẽ thấy những cánh mắc cài ha, thì nó có 4 cánh tất cả ha. Thì nó có 4 cánh, là cánh đầu tiên á, là cánh gần nướu, cánh xa nướu, cánh xa cắn và cánh gần cắn á. Okay. Let's talk about the slot. What is the slot of the bracket? This is what they call the fourth part of the bracket slot. Thì thứ tư là mình sẽ nói về cái slot mắc cài ha. Thì như hình trên thì mình đã thấy được đây là chính cái chỗ mà màu đỏ đó ha. Đó chính là cái slot mắc cài. Từ slot này không có dịch nha bạn. The bracket slot is exactly where the arch wire will be found. This is the space where the arch wire would enter. Thì cái slot này chính là cái chỗ mà cái dây cung của mình nó sẽ đi bắt ngang qua các bạn. So if you would be inserting an arch wire in between, this is the space where the arch wire will be found. So the bracket slot has 2 parts. One with what you call the slot height, and this is what you call the slot depth. If Miss Anne will sell a wire, she will be selling a wire that is measured 18 by 22. The 18 would be here and the 22 would be there. It means to say that the wire is rectangular, right? So if we try to look at this space, this is a rectangular space. And when you say 18 by 22, it means it is a rectangular wire. Rồi, thì cái slot của mắc cài nha, thì các bạn thấy được nó có 2 cái đặc điểm quan trọng nhất nha, là slot 2 tức là độ cao của cái slot á, và ở cái hình màu đỏ nha. Và cái thứ hai nữa là slot depth, có nghĩa là độ sâu của slot nha. Thì khi mà bạn đi mua một cái dây gì á, các bạn phải hỏi xem kích thước của dây là cái gì. Ví dụ như lúc nãy là thầy đưa cho mình coi cái ví dụ là 18x22 nha. Thì 18 chính là cái slot 2, tức là cái độ sâu của cái độ cao á, cái độ cao của dây. Còn cái 22 chính là cái depth, cái độ sâu của cái dây ha. Thì á, bởi vậy là có mình có thể hiểu được rằng cái dây nó chính là một cái hình chữ nhật nha, và nó sẽ được đưa vô cái giữa 2 cái slot mắc cài đó. There are 2 bracket slots. The slot size that you could buy from Tina is either a slot 18 and a slot 22. In a little while, I'll be discussing what's the difference between a slot 18 and the difference between a slot 22. Thì ở Tính Nha thì người ta bán 2 cái loại mắc cài, 2 hệ thống mắc cài nha. Thì 2 hệ thống mắc cài này là 18 và 22 nha. Thì tí xíu nữa là tôi sẽ nói cho các bạn biết là sự khác nhau giữa 2 hệ thống này là như thế nào. If this is a rectangular wire, the 18 happens to be this one, and the 22 would be this one. This is 18.
and this is 22. If it's a 22 slot, this would be the 22, and this would be the 30. Thì Now, cái hình ở trên mình đã thấy nha, tức là cái hình ở trên thầy sẽ cho mình coi một cái thiết diện hình, một cái dây cung hình chữ nhật nha. Thì như bạn thấy một cái dây 18 mà nhân 20 22 nha, thì cái thiết diện 18 sẽ là cái thiết diện mà cái kích thước mà thầy vừa chỉ ha, trên hình nha, và 22 nó sẽ là cái chiều ngang đó ha. Còn ngược lại 22 nhân 30 thì nó sẽ là 22 là chiều dọc và 30 là chiều ngang. the next slide is what you call the vertical slot. The vertical slot is nothing but the space found in between the two wings. There is the mesial wing and there's the distal wing, and the space found between the mesial and the distal wing is what we call the vertical slot. Và cái thứ năm là về slot theo chiều dọc nha. Thì slot theo chiều dọc này nó sẽ được định nghĩa là cái khoảng không mà được tạo bởi giữa hai cái cánh xa và hai cánh gần nha. Thì như thầy chỉ lúc nãy các bạn coi ha, ở chính giữa luôn. I don't know if Miss Anne from Timia is selling a special bracket with an additional vertical slot like this. There is a bracket that you could buy in the market, wherein when you look at the top portion of the bracket, you will see a hole there. And this bracket is what you call the double vertical slot. Why did they call this the double vertical slot? Because in between the mesial and the distal wing, there is a space. And just right behind the space, there is another one space here, which you call the Broussard slot. Thì không biết là Tính Nha mình có bán cái loại mắc cài này không, Trúc Anh? Bây giờ thì chưa, nhưng mà tương lai sẽ có. Ok, thì thầy có nói về một cái loại mắc cài, nó có một cái gọi là có một cái hình như mình coi thấy giữa nha, là ở dưới cái vertical slot của mình nó có một cái slot mới nữa, cái này gọi là Broussard slot, và cái hệ thống mắc cài này hệ thống gọi là double vertical slot, có nghĩa là hệ thống slot dọc đôi. Okay. Now, the next slide that I would like to show to you would be the reason why they would like to put the additional vertical slot in the bracket. Thì cái slide tiếp theo sẽ giải thích tại sao là chúng ta cần phải có là cái vertical slot này, cái khoảng cách giữa hai cái cánh xa cánh gần nó lớn à. If we are having a hard time, it would be difficult for you to bring this tooth out and you couldn't ligate. There is a way for you to ligate the bracket by inserting the ligature wire inside that hole. Thì cái hình ở bên phải mình đã thấy được á, đây là một cái răng nó bị kẹt ở phía trong nha. Thì nó sẽ rất là khó cho mình để mình là cột cái ligature, cột gọi là siết kẽm để mà kéo cái răng này ra ngoài nha. Nếu mà trường hợp là cái khoảng cách giữa nó ngắn nha, nó bị hẹp á. Let's begin with what the edgewise brackets is all about. Thì đó là ok, thì bây giờ mình sẽ nói về là cái mắc cài edgewise ha. There are two types of edgewise brackets. One is the standard and the other one is the fully programmed edgewise bracket. Thì có hai loại hệ thống mắc cài edgewise ha. Thì loại đầu tiên loại edgewise standard, nghĩa là nó không được đưa thông số từ đầu, và cái loại thứ hai là được fully programmed, có nghĩa là được đưa thông số từ đầu luôn. Let's differentiate with the standard edgewise bracket with the program or the pre-programmed bracket. In the screen, you would see how the standard edgewise bracket would look like. Thì đầu tiên mình sẽ nói về edgewise standard nha, tức là edgewise tiêu chuẩn nha. Thì cái này được đưa ra bởi là ông Angle, và trong cái hình chúng ta sẽ hiểu về cái edgewise mà standard này nó sẽ như thế nào ha. Edward H. Angle is the father of modern orthodontics who introduced the standard edgewise bracket. Thì Edward H. Angle là cái người gọi là cha đẻ của chỉnh nha hiện đại, là ông chính là người đưa cái cụ này đến với chúng ta, edgewise.
tiêu chuẩn. Here is also called the Siamese twin. Cái này còn được gọi là mắc cài Siamese twin. Why do they Twin là call sinh it đôi. the Siamese? Tại sao mà chúng ta gọi nó là Siamese twin, sinh đôi? Here, the mesial bracket and the distal bracket are the same. Như các bạn thấy ở đây là hình bên trái bên phải nha, là cái cánh, những cái cánh phía xa, những cánh phía gần chính là những cái hình mà hình đối chiếu của nhau, ý nghĩa là nó y chệch hệt cho nhau, đối xứng. When you put them all together and put a wire, the slot is just straight. Và khi mà bạn ghép hai hình lại với nhau nha, có nghĩa là bạn đưa một cái dây co thì cái dây nó chỉ nằm thẳng vậy thôi. How about the pre-adjusted edgewise bracket? The pre-adjusted edgewise bracket is also called the straight wire bracket, and they even call this as the pre-compensated, fully programmed edgewise bracket. Thì bây giờ mình sẽ nói về cái củ edgewise tiền chỉnh là cái gì ha. Cái này còn được gọi là cái củ dây mắc cài dây thẳng, hoặc là mắc cài là được đưa thông số vào trước và được bù thông số vô trước, và hoặc là được lập trình trước. Okay. Try to look at the difference between the edgewise standard and the straight wire bracket. You will notice that the slot has an angulation. Các bạn thấy được cái hình ở đây ha, thì các bạn là có thể thấy được cái sự khác biệt giữa cái củ edgewise tiền chỉnh và edgewise standard là như thế nào ha. Thì edgewise tiền chỉnh thì nó sẽ có một cái góc độ. The straight wire bracket is called a fully programmed edgewise bracket. What is programmed in the edgewise bracket? Thì cái củ mà mắc cài dây thẳng nha, thì bây giờ mình sẽ tìm hiểu lý do là nó được tiền chỉnh gì, tức là mình sẽ chỉnh cái gì ở đây, nó được là đưa vô những thông số gì ở đây ha. What is programmed in the edgewise in the straight wire brackets? There are 6 keys to normal occlusion by Lawrence Andrews. Lawrence Andrews proposed the 6 keys to normal occlusion as the guide to the fabrication of the straight wire brackets. Thì bây giờ mình sẽ tìm hiểu coi là cái thông số nào được đưa vô cho trong mắc cài dây thẳng ha. Thì tất cả đều bắt đầu bởi những cái bài báo của Andrew là 6 chìa khóa cấp cán của Lawrence Andrew. Thì ở đây ông đưa ra 6 cái thông số ở đây, thì mình sẽ viết được dịch đây nha. Thứ nhất là về tương quan răng cối, tip, thọt, độ xoay, khoảng và mặt phẳng nhai. Thì dựa vô những cái nghiên cứu của Andrew này thì chính ông là người đầu tiên đưa ra những cái củ dây thẳng. According to Lawrence Andrews, a normal occlusion will have a class 1 molar relationship, as you could see in here. The mesobuccal cusp of the upper molar occludes with the mesobuccal groove. Thì đầu tiên thì mình sẽ phép được là giải thích rõ hơn về 6 chìa khóa cán của Andrew nha. Thì cái đầu tiên là về tương quan răng 6 nó phải về hàng 1, có nghĩa là múi ngoài gần của răng 6 trên nó sẽ khớp với là trũng ngoài gần của răng 6 dưới. According to Lawrence Andrews, the second key to normal occlusion is when the crown has a proper angulation. The crown should be on the mesial and the root should be on the distal. Cái điều thứ hai của Andrew nói là về cái độ nghiêng, độ tip của thân răng nha. Và tức là cái phần chân răng nó phải nằm ở phía xa. According to him, the third key to normal occlusion would be the presence of a very good crown inclination. This is what he called the torque
wherein the crown should be labial and the root should be on the palatal or on the lingual. Và cái thứ ba, yếu tố thứ ba của Andrew nói đó chính là cái độ nghiêng theo chiều ngoài trong của răng nha. Thì đó là gọi là độ tọt. Thì thông theo Andrew thì cái phần thân răng nó phải là ở phía mặt ngoài, mặt môi, và cái phần chân răng nó phải ở mặt hậu cái. Normal occlusion should have no rotated teeth. Một cái khớp cắn nó ổn thì nó sẽ không có được xoay. Tức là các răng trong khớp cắn nó sẽ không có được xoay. And so there should be no space as well. Và nó phải có một cái tiếp xúc chặt, nó không có những cái khoảng giữa những các răng. And finally, the plane of occlusion must be flat or shallow. That is how he interprets a normal occlusion. Và cái yếu tố cuối cùng là mặt phẳng nhai. Như thầy vẽ ở trên đó, thì mặt phẳng nhai này nó phải là phẳng hoặc là nó hơi nông một chút. Và đó là 6 cái chìa khóa khớp cắn của Andrew. This is how he describes the crown and root angulation. This is number 2 key of Andrew's 6 keys to normal occlusion. The crown should be going to the mesial and the root should be positioned towards the distal. Thì ở đây các bạn thấy đây là cái độ tip của thân răng, có nghĩa là cái độ nghiêng theo chiều gần xa của thân răng nha. Và đây là yếu tố thứ hai trong 6 chìa khóa khớp cắn của Andrew. Thì các bạn thấy ở đây là cái phần thân răng nó sẽ phải hướng về phía gần và phần chân răng nó phải nghiêng về phía xa. Wait. Is there any technical problem? Could you still see my slides? Is my slide still there? Yeah, still there. All right. The next is what they call the crown inclination. In here, this is what you call the crown angulation. How do you see that in the bracket? How could the bracket correct the crown angulation? Take a look at this bracket, canine bracket. This bracket is canine bracket, meaning this tooth is tooth number 1, 3. If we would look at the bracket slot, the standard bracket will just have a straight slot, straight. But look at the canine bracket. The canine bracket has an angled slot. The slot is angled the way you look here. What is the purpose of this slot angulation? This is how they call the root angulation for your bracket. It would bring the crown to the mesial and the root to the distal, the way you look, the angulations that are found in this photograph. Yeah, thì cái hình này là mình chỉ thích tại sao là cái mắt SY tiền chỉnh nó được thiết kế như vậy ha. Thì ở đây là răng 1, 3. Thì các bạn thấy ở đây, nếu giả sử như một cái khiết của SY mà standard của Andrew của Angle đưa ra từ ban đầu nha, thì cái slot hay còn gọi là rãnh mắt cài ha. Thì cái rãnh mắt cài nó sẽ gần như nằm thẳng một đường luôn. Còn ở đây á, thì cái cục SY tiền chỉnh nha của Andrew đưa ra thì nó sẽ có một cái độ nghiêng nhất định, và bạn thấy được cái slot mắc cài, tức là cái rãnh mắc cài nó không có song song, nó sẽ chất một cái độ như vậy. Thì chất độ này làm gì? Khi mình đưa một cái thẳng vô ha, thì cái phần chân răng nó sẽ nghiêng về phía xa, và cái phần thân răng nó sẽ đánh về phía gần, giống như là một cái chuẩn mực vậy. Thì trong cái hình bên trái ha, thì đó là lý do vì sao mà nó có độ nghiêng như vậy. Mr. Jacob, yes. When you annotate something, because when I do the translation, maybe I will use the annotation you gave us. Okay, all right. Yeah, please don't erase that. Thank you. All right. This is the crown root angulations of the bracket. So I would like to make a comparison between the standard bracket and the straight wire bracket. Try to look at how different they would be in terms of its appearance. The appearance is more to the angulation that is found in the slot. So as you could see here, the wings are angled, and here the wings are just straight.
Therefore, if you get a straight wing, your slot will be straight as well. If you have an angled wing, your slot will be angled as well. And this is what they call the tipping of the bracket. This is the one that will bring about the angulations of the tooth. So if this would be the central incisor here, and you put the crown here, right? Dr. Charlie, where would be the direction of the crown when you put on the wire? The wire will bring the crown to the mesial, and the root will go to the distal because of the angulation of the bracket. Thì cái hình trên là cái hình mình sẽ giải thích rõ hơn về cái khác nhau giữa mắc cài SY tiền chỉnh và mắc cài SY cổ điển nha, truyền thống nha. Thì các bạn thấy ở đây tức là cái cánh mắc cài của cái bên trái nha, là loại cũ nha, thì nó sẽ thẳng một đường vậy thôi. Còn cái SY tiền chỉnh của Andrew thì nó sẽ có một cái độ nghiêng, cái cánh của mắc cài nó sẽ nghiêng nhẹ 8 độ vậy. Thì bởi vậy tức là khi mà mình đặt cái mắc cài SY tiền chỉnh này vô trong với 8 độ tiếp này ở một cái răng cửa giữa nha, thì nó sẽ tự động khi đưa dây thẳng vô thì nó sẽ tự động đưa cái phần thân răng về phía gần và phần chân răng về phía xa ha. Đó là sự khác biệt về cái thiết kế giữa hai cái loại mắc cài này ha. Here, perfect, the canine. So it means to say that this bracket will be for tooth number 1-3. Right, Dr. Charlie? If the doctor will place this to tooth number 2-3, which is this one, right? And you put this bracket like this, where will the root go? If you place the wire will bring more the root towards the mesial, right? And Yes. the crown towards the distal. I'm sorry, this will be the bracket inversion scenario, right? So you really have to make it sure that this one would tell you that the bracket would be for the 1-3, because this dot is for the distal cervical wing. If you put it here and this is tooth number 2-3, what's gonna happen to the tooth? Instead of bringing the root towards the distal, the wire will bring the crown to the mesial, to the distal, and the root towards the mesial. Cái hình thầy nói ở đây đại loại là ý thầy nói ở đây tức là một cái mắc cài nào nó sẽ được thiết kế chính xác cho cái răng đó luôn ha. Thì mình không có thể dùng mắc cài răng 1-3 gắn cho răng 2-3. Thì ở đây thầy nói là hỏi mình là bây giờ giả sử mình gắn mắc cài răng 1-3 này cho răng 2-3 thì nó có chuyện gì nó sẽ xảy ra. Thì nó thay vì cái việc là nó sẽ đưa, nếu mà gắn đúng mắc cài ha, thì nó sẽ đưa phần thân răng về phía gần và chân răng về phía xa nha. Thì như vậy mình gắn mắc cài 1-3 vô mắc cài răng 2-3 nó sẽ đưa ra một cái hệ thống lực nó ngược lại với gì mình mong muốn nha. Có nghĩa là cái phần thân răng nó sẽ bị đưa về phía xa và chân răng nó sẽ bị đưa về phía gần. Đó là điều mình không mong muốn, cho nên là mình phải luôn luôn gắn chính xác cái mắc cài dành cho cái răng đó luôn, mình không thể nào tráo được ha. Và cái việc để nhận biết cái mắc cài thầy nói chính là cái chỗ mà thầy bôi đen đó là cái chỗ mà cái cánh xa nướu nha. Thì tất cả những cái cánh xa nướu có một cái chấm xác định này nó phải nằm ở phía xa nướu của răng. Đó là cách mình xác định cái vị trí mắc cài. This is the reason why we have to be very sure about the designated brackets to be placed on each teeth. Because if you wrongly place the wrong bracket to a wrong tooth, then you will have a problem that you would see in the screen. Let's say, for example, this bracket and this bracket. Tooth number 1-2 and tooth number 2-2. The bracket for 1-2 has been placed for 2-2, and it's something like a substitution
like that, right? The 2, 2 goes to 1, 2, and the 1, 2 goes to 2, 2. What will happen to the roots of the teeth? Exactly what you would see in the screen. The crown of the lateral will go to the distal, and the root will go to the mesial. The crown of the lateral will go to the distal, and the root will go to the mesial. Thì cái hình ở trên á là mình có thể thấy được là cái nếu mà mình gắn ngược mắc cài nha, răng 1, 2 nó chuyển qua răng 22 và răng 22 nó chuyển qua răng 1, 2 nha, thì nó sẽ tạo ra cái chuyện gì? Thì các bạn thấy ở đây cái độ nghiêng gần xa của những cái răng này nó bị ngược nha, thì có thể là cái người bác sĩ này là người ta đã gắn ngược rồi nha, là có nghĩa là cái phần thân răng nó đã bị đưa về phía xa và chân răng đưa về phía gần. Đó là những gì mình không mong muốn nha, cho nên là thầy nhắn nhủ các bạn là phải gắn chính xác, là không được tráo mắc cài. Here, the same. Dr. Charlie, what do you see in the screen? The same. What happened here? There is this what you call bracket transposition. What is this bracket transposition? This is 1, 1, 1, 2, 2, 1, 2, 2, but the bracket here is 2, 2, and the bracket here is 1, 2. What happens to the root? The root starts to kiss the root of this, and this one kisses the root of tooth number 1, 1. Thì cái đây gọi là một cái gọi là chuyển vị mắc cài nha. Thì nói nghe cho nó sang vậy thôi, nhưng có nghĩa là mình bị gắn ngược mắc cài á. Tức là mắc cài có thể là răng 1, 2 nó đã bị gắn qua răng 22 và răng 22 gắn qua răng 1, 2. Thì cái việc này nó tạo ra một cái tình trạng có nghĩa là phần chân răng 1, 2 nó đã bị nghiêng về phía gần quá nhiều, cho nên nó chạm vô cái phần chân răng 1, 1. Và thầy dùng cái từ pierce có nghĩa là nó gần như nó xuyên qua luôn. Thì cái răng 22 này nó cũng bị y chang vậy luôn, nó đã chân răng 22 nó bị chạm vô phần chân răng 21 nha. Đó là lý do vì sao mình gắn đúng mắc cài. This is the case that I've done when I was back in Germany, and you would see how good the result after the case is done. Đây là cái ca mà tôi đã làm hồi mà tôi còn ở Đức á. Thì các bạn thấy được là khi mà tôi gắn đúng thì nó sẽ đưa ra kết quả như thế nào nha, cái tốt như thế nào. What you see on the roots, the roots are all parallel to each other. There are spaces in between each tooth. As you would see, each teeth has a space, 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 space here, and the roots are all parallel to each other. Đây là một cái ca mà thầy làm ở Đức, và khi mà mình gắn mắc cài đúng nha, thì các bạn thấy được là cái sự song song của các chân răng trên phim panoras, và các chân răng này nó cách đều nhau nha, nó không có cái khoảng cách giữa các răng như thầy vẽ ở trên, nó cách đều nhau. Here is another case. Let's go to the second key, the third key to the Andrew 6 keys to normal occlusion. And this is what you call the crown and root inclination. Thì đây là chìa khóa thứ 3 của 6 chìa khóa cấp cán của Andrew nha. Thì cái này gọi là độ nghiêng theo chiều ngoài trong của phần thân răng, hay còn gọi là torque. Torque is a description that applies to the labilingual movement of the roots. Crown is described to be in tipping. Tipping or tip is a term that applies to the labilingual movement of the crown. So if you hear the term torque and you hear the term tipping, these are two terms that are opposite to one another. Opposite would mean that the torque is for the root and the tip is for the crown.
Thì ở đây nó có hai cái khái niệm nha, tức là hiện tại mình chỉ có xét trên cái di chuyển là theo chiều ngoài trong thôi nha, thì nó sẽ có hai khái niệm khác nhau là torque và tipping nha. Thì tipping hay còn gọi ngắn gọn là tip thì torque là nó sẽ là một cái được định nghĩa là cái việc di chuyển theo chiều ngoài trong của cái phần chân răng nha, và tipping là được định nghĩa rằng là sự di chuyển theo chiều ngoài trong của cái phần thân răng lâm sàng. Có nghĩa là hai cái này nó làm hai khái niệm ngược nhau hoàn toàn nha. Cái tip này nó cũng gần giống với là, nó nghe thì có vẻ giống với là cái tip theo cái độ nghiêng gần xa, nhưng hiện tại mình chỉ nói là tipping theo chiều ngoài trong thôi nha các bạn, hai khác nhau. Torque refers to the twisting of a structure along its long axis, resulting in an angle of twists. In orthodontic, it refers to the labiolingual or buccopalatal crown root inclinations of the tooth. If you bring the crown forward, you bring the root palatalwards. As you could see in the screen, the movement of the crown is going there, and the movement of the root is going forward. So if it goes to the palatal region, that is what you call the torque. If it's going to the labial, it's called tipping. Thì như hình ở trên là torque nó còn được gọi là có sự xoắn nha, xoắn của một cấu trúc đi theo cái trục dài của nó, là dẫn tới việc là gọi là một cái góc twist, một cái góc xoắn trong chỉnh nha ha. Góc xoắn nha, thì trong chỉnh nha thì nó được nói tới, khi mà nói tới torque nha thì có nghĩa là nó sẽ nói tới cái việc là di chuyển theo chiều ngoài trong của cái phần thân răng và chân răng của răng nha. Thì như các bạn đã thấy ở đây, tức là khi mà mình đưa ra một cái palatal root torque, có nghĩa là phần tọt chân răng về phía khẩu cái nha, thì nó sẽ đưa ra cái gì, tức là cái phần nó sẽ đưa chân răng về phía mặt khẩu cái và tiếp cái phần thân răng ra phía ngoài, mặt ngoài ha. Đó là khác nhau giữa hai cái torque và tipping. Torque thì dành cho phần chân răng và tipping dành cho phần thân răng. These are two cases that would require torque. In orthodontics, torque control is often required in the maxillary incisors for an interincisal angle, adequate incisal contact, sagittal adjustment to achieve an ideal occlusion. So, Dr. Charlie, this tooth must have to be torque, and this teeth has to be tipped. Tip, bringing the crown in, and torque, bringing the root in. When you bring the root in, you bring the crown out. When you bring the crown in, you bring the root out. Trong cái chỉnh nha thì có một khái niệm gọi là torque control, nghĩa là kiểm soát torque nha. Thì nó được là sử dụng trong những cái để kiểm soát cái độ nghiêng theo chiều ngoài trong của những cái răng cửa hàm trên, để tạo ra những cái góc hợp bởi là răng cửa hàm trên, răng cửa hàm dưới, và đưa ra những cái tiếp xúc khớp cắn. Ý nói là về OZO3, nghĩa là về độ cắn chiều, cắn phủ hợp lý, và đưa ra một cái thay đổi về theo chiều trước sau để mà đạt tới là cái khớp cắn tối ưu. Thì ở đây nó có hai cái ca nha, thì bên trái nó một ca hạng 2 chi 2, nghĩa là phần chân răng, và bên phải là một ca hạng 2 chi 1, nghĩa là răng bị chìa. Thì cái ca bên trái nha, cái ca hạng 2 chi 2 á, thì bạn phải là tọt chân răng, có nghĩa là sao? Nghĩa là bạn phải đưa cái phần chân răng nó đi vô phía trong, chân răng đi vô phía trong, nghĩa là tọt chân răng vô phía trong, có nghĩa lúc đó cái phần thân răng nó sẽ đi ra phía ngoài. Và ngược lại bên phải nha, bên phải nha thì là cái hạng 2 chi 1, có nghĩa là các bạn phải tip cái phần thân răng, có nghĩa là sao? Có nghĩa là bạn phải đưa cái phần thân răng tip nha, tip đưa thân răng vô phía trong. Lúc đó nha thì cái phần chân răng nó sẽ tự động nó sẽ đi ra phía ngoài. Đó là khác nhau giữa torque và tip. Okay, there are two types of torque. One is what you call the labial torque, and the other one is what you call the lingual torque. Lingual torque. When you say lingual torque, you need to bring the root towards the palate.
When you say labial torque, you need to bring the root towards the labial or forward, and that is how you call the torque. There are just two types of torque, labial and lingual. Like what you see in this case, where do you want to bring the root? The root goes forward and the crown backward. But here, where do you want to bring the root? You want to bring the root lingual and bring the crown labial. Thì ở đây á, là thầy nói về chúng ta về phân loại hai loại tọt nha. Khi mà nói về tọt nha thì các bạn phải nhớ đó là chân răng nha bạn. Thì có hai loại tọt. Thứ nhất là tọt đưa chân răng ra phía ngoài là bên trái như bạn, labial tọt. Và thứ hai là lingual tọt, có nghĩa là mình sẽ phải đưa chân răng vô phía trong. Thì ở những cái ca mà 2-1 các bạn thấy ở đây là mình phải đưa một cái lực tọt về phía mặt phía ngoài của chân răng. Lúc đó là phần chân răng nó sẽ ra ngoài và thân răng đi vô phía trong. Ngược lại thì bên hình bên tay phải nha, nó sẽ phải là một cái hạng 2/2 thì bạn sẽ phải đưa cái phần chân răng vô phía trong. Đó là việc là khác nhau giữa là labial tọt và lingual tọt, là tọt phía ngoài, tọt phía trong chân răng. There are three types of torque. What are they? The torque that's found in the slot of the bracket. There is also another torque that's found in the base of the bracket, and also another torque that is found in the wire, which we call this as the third order band. Thì làm sao mình có thể là nó có ba cái nguồn tọt nha. Thì nguồn tọt đầu tiên á, là nguồn tọt là được ở trong slot á, có nghĩa là tọt ở trong cái bề mặt của cái mặt của mắc cài. Và cái loại thứ hai là tọt được đưa ra ở phần base, phần đế á. Tọt nó sẽ được đưa vô phần đế từ ban đầu. Và loại thứ ba, nguồn thứ ba đó là tọt ở trong dây, có nghĩa là mình sẽ phải bẻ một cái lệnh thứ ba để mà đưa tọt vô thêm hoặc là bớt tọt đi. Đó là ba cái nguồn tọt. Let's talk about the base torque, or the comparison of what a torque is and no torque at all. These are two brackets. What do you see in these two brackets? One bracket is what you call the standard edgewise bracket, and the other one is what you call the straight wire bracket. What do you see in these two brackets? The bracket 1 does have a 0-degree torque, while the other one has what you call the 7-degree torque. Where is the torque found? On the base of the bracket. What do you see here? There is something like a 7-degree inclination in here, while here you only got a 0-degree. What it will do to the teeth, if you put a 7-degree torque, the root may either go palatal wards or the crown will go lingual wards. Thì ở đây mình sẽ so sánh được là hai thiết kế mắc cài ha. Là một bên trái là loại set edgewise truyền thống và bên phải là dây thẳng, có nghĩa là edgewise tiền chỉnh nha. Thì bên trái cái này sẽ nói về tọt in base, có nghĩa là cái độ nghiêng của cái đế mắc cài so với cái mắc cài nha, thì nó sẽ là tạo ra cái hệ thống tọt. Thì ở bên trái các bạn thấy được nó sẽ không có độ tọt gì cả, nghĩa là hai cái này nó song song với nhau. Còn ở những cái ca mà ở những cái hệ thống mắc cài mà edgewise tiền chỉnh nha, thì nó sẽ có một cái độ nghiêng nhất định. Ở đây thì nó sẽ có 7 độ tọt ha. This is a base torque. Torque in the slot or torque in the face. The first one is a base torque. The second one is what you call the slot torque. What do you see in the slot? The slot is not straight, but the slot is actually angled. As you could see here, instead of straight slot, straight, you notice that there is an angulation in the slot. What is this torque called? The torque that you call this bracket is what you call the slot torque or torque in the face. Thì lúc nãy cái hình lúc nãy nha, hình trước nha, gọi là torque in base, nghĩa là torque được đưa vô thông qua cái hệ thống đế mắc cài ha. Còn ở đây mình sẽ nói về cái hệ thống torque interface, có nghĩa là torque ở trong cái rãnh mắc cài trong slot ha.
thì ở đây thầy có thể vẽ cho mình thấy là cái hệ thống rãnh mắc cài này nó không có song song một đường thẳng lên trên, mà nó có nghiêng một góc. Có nghĩa là cái việc mà cái góc nghiêng này nó sẽ gọi là đưa cái torque vô trong cái hệ thống mắc cài. Nó sẽ hai cái khác nhau. Bên trước là torque in base, ở đây là torque in phase. This is what you call the torque in the base. Torque in the base, or the base torque. Where is the torque found? The torque is found just right at the base of the bracket. What do you notice? The thickness of the base here is not the same as the thickness of the base here. So what do you see in here? If you try to look closely, you would notice that from here to here, there is a big difference in the width of the bracket in here. And this is what you call the base torque. Thì cái hình này là torque in base, là torque ở đế á. Thì làm sao mình biết được là cái đế nó có torque hay là không á? Thì mình có thể nhìn vô cái hình mà hình thang mình mà thầy vẽ nha. Thì có nghĩa là cái độ dày của cái đế của hai bên trước và sau nó không có như nhau, cho nên là nó sẽ tạo ra một cái gọi là torque in base, torque ở đế mắc cài ha. A break. Would you like to take a break? Yes. Maybe we should finish the third order band. Let's just finish first the topic on the different types of torque so that we don't break the momentum. Yes. So let me just finish this portion so that everybody would not get the disturbance of having this cut just right at the middle of the lecture. Everybody direct your attention in the screen, and what do you see in the screen? This is an example of a base torque. Another example of a base torque here. If you try to go straight line here, draw another line there, you would notice that the torque is found on the base of the bracket. How about this one? There's also a torque in the base of the bracket here together with this one. You notice that there is also a torque found in that area. Dr. Charlie, would you like to go ahead with the annotation? Yeah. Thank you. Tức là cái hình này cũng là một số hình minh họa thêm cho mình là torque in base, có nghĩa là torque ở trong đế mắc cài ha. Thì ở đây mình đã thấy được là cái đế mắc cài nó không có dày đều như nhau nha. Có nghĩa là nó không có song song với nhau, cho nên nó tạo ra cái hệ thống là đưa torque vô thông qua hệ thống đế mắc cài, độ nghiêng của đế mắc cài ha. When you look at the torque and how this is manufactured, the bracket will start as a standard bracket. Dr. Charlie, if you look at this, you begin with a standard bracket without any torque, zero. This is zero. But what is this blue thing? The blue thing is nothing but an addition to the bracket base. Addition to the bracket base, so that there would be a built-in torque in the bracket. The manufacturer would add some more metal in an angled form so that the angulation of the metal will create the torque that we're looking for. This is what you call the positive torque, and this is what you call the negative torque. The positive torque will bring the crown forward, and the negative torque will bring the crown lingualward. Thì bây giờ cái torque nó được đưa vô mắc cài, thì nó được đưa vô mắc cài như thế nào, được sản xuất như thế nào nha. Thì tất cả đều bắt đầu với là cái mắc cài S-Goy cổ điển nha. Thì sau đó tức là cái phần màu trắng á, còn cái phần mà hình màu xanh mà được thầy vẽ đỏ đó ha, nó gọi là cái phần gọi là looting, có nghĩa là cái đế mắc cài nó sẽ được thêm vô sau. Thì cái phần bên trái nha, thì nó sẽ được thêm một cái mức độ nó được nghiêng vậy, thì người ta gọi đó là torque dương. Còn phần bên tay phải của các bạn là cái phần đế mắc cài đó nó sẽ được đưa vô bù torque, đó là torque âm nha. Thì cái phần torque dương nó sẽ đưa cái phần thân răng lâm sàng ra phía ngoài, và phần torque âm nó sẽ được đưa vào thân răng lâm sàng vô phía trong, đó gọi là bù torque. Dr. Charlie, I would like to emphasize as well that I keep on saying the crown, and the crown here, but actually the torque refers to the root.
So what will happen to the crown? What will happen to the root if the crown goes forward? The root goes lingualward. What will happen to the crown when it goes, or rather what will happen to the root when the crown goes lingualwards? The root will go forward. Thầy muốn nhấn mạnh một cái lần nữa cho các bạn nha. Tức là talk thì thông thường nó được nói về phần chân răng, nhưng ở đây thầy nói phần talk này là talk của phần thân răng nha các bạn. Có nghĩa khi mình nói talk dương có nghĩa là cái phần thân răng nó sẽ đi ra phía ngoài, và phần chân răng nó sẽ đi ngược lại, có nghĩa phần chân răng nó sẽ đi vô phía trong. Còn ngược lại ở talk âm nha các bạn, thì nó sẽ cái phần chân răng cái phần thân răng nó sẽ đi ngược lại với là talk dương, có nghĩa là phần thân răng nó sẽ đi vô phía trong như hình vẽ nha, và phần chân răng nó sẽ đi ngược lại với phần thân răng, có nghĩa phần chân răng nó sẽ đi ra phía ngoài. These are brackets that has to be observed properly. Well, what do you see in the screen? The screen would show to you a mistake committed by the dentists. What was the mistake committed by the dentist? Look at this tooth teeth. This is tooth number 1, and this is tooth number 2, The bracket 1 is correct, while the bracket 2 is wrong. Thì cái hình ở trên đó các bạn thấy được là hình này chụp ở phía trước nha, cho nên là mình không thể nhìn thấy rõ được cái lỗi sai của người bác sĩ ở đây ha. Thì người bác sĩ ở đây là người ta có vẻ như là người ta đã gắn mắc cài sai ha, là cái phần răng 11 thì gắn đúng, mà phần cả răng 21 thì gắn sai, cho nên nó có một cái độ chênh theo chiều ngoài trong của hai cái mắc cài này ha. Thì nó tạo ra cái tình trạng là cái tọt của hai răng 11 và 21 nó khác nhau. What is wrong with bracket number 2? The something wrong is that the bracket has been inverted. Inverted bracket, meaning the bracket is rotated 180 degrees. This is what they call the cervical wing, and this is the incisal wing. So what do you think would be the side effect if you rotate the bracket? Thì cái mắc cà răng 21 này, cái người bác sĩ này đã đặt sai như thế nào ạ? Thì ở đây thì người bác sĩ đó đã là gọi là đặt mắc cà nó bị ngược 180 độ nha. Có nghĩa là cái phần chân răng cái phần rìa, cái phần cánh, những cái cánh thì nó bị ngược về phần nướu, và những cái cánh ở phía nướu thì nó lại bị ngược về phần phía rìa cắn nha, cho nên nó bị ngược hoàn toàn, nó tạo ra cái tình trạng là tọt sai ở đây. Therefore, if we try to make a comparison here, this one seems to be correct, or it's really correct, but this is wrong. What would be the side effect? The side effect would be, instead of the crown going forward, the crown will go to the lingual and the root would go to the labial. Thì ở đây cái mắc cà răng 11 nó đã gắn chính xác nha, và răng 21 thì gắn sai. Thì cái side effect có nghĩa là những cái tác dụng phụ, cái sai của khi mà mình gắn ngược mắc cà đó sẽ như thế nào. Thì cái phần mà khi gắn đúng nha, thì cái phần chân răng cái phần thân răng nó sẽ đi ra phía ngoài và chân răng nó sẽ đi vô phía trong. Nhưng ở những cái ca mà gắn sai ở những răng 21 này thì cái phần chân răng thì nó là ra phía ngoài, và phần thân răng nó lại đi vô phía trong, cho nên nó tạo ra cái tình trạng nó tọt, nó bị âm. Here is what you call the wire torque. What is a wire torque? It is the torque that is being offered by the wire. It is the wire that you will twist in order for you to provide the torque into the tooth that is being received by the brackets. Thì cái tọt thứ ba là tọt ở dây nha, hay là gọi là lệnh ba lệnh ba. Thì cái tọt này khi mà bạn xoắn cái dây nó sẽ đưa vô một cái như hình nha, thì nó sẽ đưa vô một cái tọt từ phía dây để đưa cái phần chân răng đó vô phía trong. This tooth has a periodontal problem. The goal of the periodontologist is to put a gingival graft on this area.
So the periodontologist referred the patient to me so that I could bring the root palatal wards and the crown labial ward. So the thought of increasing the torque is not possible in the bracket. Therefore, if you would like to add more torque, where will you get some more torque? The torque should be coming from the wire. So if you would look at this wire later on closely, you would notice that something is something is different with this portion of the wire. Thì cái ca này là một cái ca được đưa tới thầy là từ một bác sĩ nha chu. Thì bác sĩ nha chu đó là dự định là sẽ ghép cái phần ghép nướu ở cái ca, ở những cái răng 1-3 này ha. Thì răng 1-3 này nó bị tụt nướu rất là nặng, cho nên là cái người bác sĩ nha chu đó là đưa tới thầy với là mong muốn là thầy sẽ đưa cái phần chân răng cái phần chân răng 1-3 nó về phía trong để có thể ghép nướu được dễ dàng hơn. Thì cho nên là khi mà thầy gắn mắc cài thì lúc mà cái tọt từ đế hoặc là từ face từ base hoặc từ face nó chưa có đủ để đưa cái phần chân răng nó về phía trong thì tọt nó sẽ đến từ đâu? Nó sẽ đến từ cái lệnh bạ dây của mình, tức là lệnh ba. Mình sẽ khi mình xoắn cái dây khi mình để một cái lệnh ba vô, đưa một cái lệnh ba vô thì mình sẽ đồng thời mình cũng sẽ đưa một cái lực tọt để ép phần chân răng vô phía trong, giống như yêu cầu của bác sĩ nha chu đó vậy. What do you see in the screen? Take a look at the wire. What do you see in the wire? The wire has a twists. The wire is twisted. This portion, after this portion, is what you call the torque portion of the wire. And how do you call that band? That band is what you call the third order band. The third order band is what you call the torque in the wire. Thì các bạn thấy ở đây hai cái phần mà thầy đánh dấu đỏ nha, hai cái khoảng cách mà thầy gạch đó là cái dây nó đã được gọi là xoắn ha. Thì cái này còn được gọi là mình tọt dây và mình tọt ở trong dây, hay còn gọi là bẻ lệnh ba, hoặc là gọi là tọt either way, là tọt ở trong dây. Thì khi mình bẻ dây nó sẽ đưa tọt vô trong và nó ép phần chân răng vô phía trong, đưa tọt dương vô trong răng 1-3 và ép phần chân răng vô phía trong. So if you insert this twisted wire in the bracket, what do you think will happen? The crown will move forward and the root will move backwards because you need to insert this wire and you ligate this wire, keeping in mind that you really have to force the twisted wire to get inserted inside the slot so that you can bring the crown out and bring the root in, and that would be what you call the positive torque. And the positive torque could create the side effect that you want. What are you thinking about? What do you like to happen to this tooth? This tooth root is labiverted and the crown is linguverted. Therefore, if we insert the twisted wire inside the slot and you ligate, one day the crown will start to respond to the force of the wire. The crown will move out and the root will move in. Thì các bạn thấy ở đây cái phần, tức là cái phần răng 1-3 này hiện tại cái phần thân răng của nó đang bị ở phía trong có, và phần chân răng thì nó nằm ở phía ngoài có, cho nên là thầy đã bẻ một cái lệnh 3 ở đây để mình đưa vào một cái tọt dương nha. Thì khi mà mình đưa cái dây này vào trong trạm mắc cài, slot mắc cài thì nó sẽ tạo ra cái hệ thống lực như thế nào? Thì hệ thống lực các bạn thấy cái mũi tay màu xanh thầy vẽ nha, có nghĩa cái phần chân, cái phần thân răng. Vietnam, June 24th, window. Object replacement character as keyboard focus. Voiceover off. Can you? Yeah. Yeah? No. I need to translate more.
Tức là cái phần thân răng nó sẽ đi ra phía ngoài, tọt dương nó sẽ đưa thân răng ra phía ngoài và chân răng vô phía trong nha. Ok. All right. So let's continue on with the next slide. Here is how a twisted wire would look like side view, Dr. Charlie. So if this is the wire and you twist the wire up, you will bring the wire in, right? You force the wire to come in there, right? This portion will have to be inserted there. But remember, the wire has a memory, and the memory of the wire, when you ligate the wire inside the slot, what do you think will happen? The force of the wire will attract the crown to move out and the root to move in, and you now create the positive torque. Where is the torque coming from? It's coming from the wire. The wire initially is like this, and you twist the wire like this, and you try to force insert the wire inside a very straight slot. What do you think will happen? The straight slot that receives the twisted wire will cause this slot to respond and be attracted by the wire, bringing the crown out and root in. Thì ở đây ấy, là mình sẽ nhìn được là cái lệnh thứ ba nó sẽ làm việc theo cái lát cắt ngang, lát cắt dọc cho các bạn. Thì khi mà các bạn mà đưa vô một cái lệnh 3 ở dây nha, xoắn dây nha, thì cái ban đầu á là cái dây theo chiều, theo cái tiết diện của mình là nó sẽ thẳng vậy ha, cái hình màu xanh á. Thì khi mà xoắn dây nó sẽ bị nghiêng như vậy, nó sẽ bị nghiêng tầm một góc như vậy. Thì khi sau đó là mình sẽ ép cái dây vô trong một cái rãnh mắc cài đang thẳng vậy ha. Thì cái dây nó có một cái lực đàn hồi, có một cái trí nhớ, nó sẽ cố gắng nó quay lại cái hình thái ban đầu của nó, nghĩa là nó sẽ quay lại cái tình trạng thẳng của nó luôn. Thì cho nên á, khi mà đưa dây vô vậy nha, thì nó sẽ tạo ra một cái tọt dương giúp đưa cái thân răng nó ra phía ngoài và phần chân răng vô phía trong, nó gọi là tọt dương. Và tọt này đi đến từ đâu? Tọt này đến từ cái phần bẻ dây của mình, lệnh 3. So in order for you to introduce the torque in the wire, you could either buy a torquing plier. Miss Anne, are you selling a plier for torque? Are you selling an instrument? Or is this the now not yet, but soon we are going to order this one. All right. So one of these days, I think I might be flying to Vietnam to do some lectures on the table clinic, so that I will be able to make a demonstration on how to introduce a torque in the wire. Because Dr. Charlie, sometimes you are not satisfied with the angulations of the teeth. Before you remove the brackets, you feel that there's not enough torque in the teeth. So in order for you to add up to the torque that you are looking for, the wire could be the one to provide more torque to your teeth. Thì cái này gọi là kèm tọt nha, các bạn. Thì thầy có hỏi là bên chỗ tính nha Trúc Anh là có phân phối cái loại này không ạ? Thì Trúc Anh nói là sẽ phân phối trong tương lai gần nha các bạn. Thì khi mà các bạn muốn mà có những cái ca mà khi bạn gắn mắc cài xong, các bạn chuẩn bị kết thúc ca nha, nhưng mà các bạn thấy là cái phần tọt của những cái răng nó chưa có thỏa mãn bạn, nếu bạn chưa có hài lòng, thì bạn có thể dùng cái loại mà kèm tọt này để đưa thêm tọt vô, và tọt này nó sẽ đưa vô ở trong dây và tăng tọt hoặc giảm tọt, thì đó là tùy bên bạn nha. Và thầy mong muốn rằng sau này khi mà thầy rất có thể quay lại Việt Nam khi mà dịch kết thúc rồi, thầy có thể là biểu diễn lâm sàng cho các bạn coi là cách để mà đưa tọt vô trong một cái dây nó sẽ như thế nào bằng sử dụng kèm tọt này ha. So this is how it would appear when you twist on the wire using a torquing plier or maybe a torquing key. Thì đây là cái hình mà cái dây mình là khi nó bị tọt, nó bị xoắn, nó sẽ như thế nào nha. Thì có thể là mình có thể dùng cái kèm tọt như lúc nãy nha, hoặc là mình dùng một cái kèm switch như trong hình nha. Hình trên là cái kèm switch hai kèm, còn kèm tọt là như kèm lúc nãy.
And this is how it would appear if we have a successful torque in your patient. So if we try to remove the gums and try to remove the bone, this is how successful you would be to see that your torque is correct. In the screen, you would see how the torque would appear. This is what you call positive torque. When I say positive torque, it means that the root are going to the palate and the crown is going to the labial. You would notice that the axial inclination of the tooth is towards the front for the crown and towards the palate for the root. Thì cái hình lúc nãy nha là cái hình mà mình đã là xóa bỏ tất cả những cái phần nướu và xương này ha, thì đó là cái mức độ mà cái tọt, cái mức độ tọt mà mình sẽ cố gắng hướng tới ở những cái ca mà tối ưu thì thầy sẽ muốn là tọt nó sẽ là tọt dương. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là cái phần tọt sẽ đưa phần thân răng ra phía ngoài và chân răng vô phía trong, nó gọi là tọt dương. And let's see how it would appear in a occlusal manner. Dr. Charlie, this tooth must need a torque. Do you agree? Yes. Okay. That this needs a high torque. Torquing that needs positive torque. Why does this case needs a positive torque? Because the roots are labial and the crown are lingual. So I need a positive torque. So the positive torque would mean that I need to bring the crown out and bring the root to the palate. Cái ca này á, là một cái ca mà mình cần tọt dương rất là nhiều nha các bạn. Có nghĩa là những cái ca hạng 2/2 này á, tới cái phần thân răng của những cái ca răng cửa này á, thì nó đã bị đưa vô phía trong rồi. Và phần chân răng nó đã rất là ở phía ngoài. Cho nên là mình cần tọt dương rất là nhiều để mình có thể là đưa vô răng ở đây và giúp răng có thể là phần thân răng lâm sàng của răng cửa nó có thể đi ra phía ngoài, và phần chân răng lâm sàng chân răng của răng cửa có thể nó đi vô phía trong để đạt được cái tọt tối ưu ha. When you finish your treatment and you try to remove the gums and try to remove the bones, you will know if you get a successful torquing when you take an X-ray. What kind of X-ray would you take? Maybe an occlusal X-ray or maybe a CBCT. In the CBCT, to tell you if you are successful, try to look at the occlusal view and you should only see the roots of the canine or maybe the 4 incisors there. And you could only see the root of the lower incisor there. This is what you call the positive torque. And this is also positive torque. How about the premolars and the molar? You should not see the root of the premolar and the molar occlusal view. And that's how a successful torque is being interpreted. If we happen to see the root of the premolar or the root of the molar, it means to say that you gave the wrong torque for this teeth, meaning the bracket has been inverted. Thì sau khi mình kết thúc một cái ca nha, thì làm sao mình có thể biết được là cái tọt nó đã đúng hay là chưa? Thì nó có 2 cái phim nó có thể giúp mình giải quyết vấn đề này nha. Có thể là phim mặt nhai hay còn Việt Nam mình gọi là phim occlusal đó. Và hai là có phim CUNG. Thì CUNG bạn phải tái tạo lại cái mặt nhai nha. Thì khi mà mình ở những cái phim này nha, thì góc mình có thể nếu mà tọt đúng nha, thì mình chỉ có thể thấy được là cái phần chân răng, những cái răng các răng trước hàm trên, từ răng 3 này qua răng 3 kia thôi, và tương tự như hàm dưới
nó sẽ chỉ thấy những cái cũng là từ răng ba này tới răng ba kia thôi. Thì khi mà mình thấy như vậy là mình thấy đúng nha. Còn nếu giả sử như mà những cái ca nếu mà tọt đúng ở những cái vùng răng cối nhỏ và cối lớn nha, thì mình sẽ không hề thấy cái phần chân răng. Thì lúc đó nếu giả sử như mà mình chụp những cái mặt phẳng này, chụp phim ra mà mình thấy cái phần chân răng ở những cái răng cối nhỏ và răng cối lớn nha, có nghĩa là cái tọt mình nó đã bị sai rồi. Thì thầy nghĩ là có thể là mình đã xoay gắn mắc cài nó bị ngược ở những cái răng sau ở đây, nó đưa tới cái tọt sai. See this? And this is how it would look like. Đó, các bạn thấy thầy hình của thầy nha. Alexander, Ricketts, Hassan, Yatsi, Hilgers, Andrews, McLaughlin, Bennett, and Trebesi, together with Roth. Who are they? Who are they and what are they? We will be answering the question after the break. Như các bạn thấy những cái tên như là Ross, MBT, Alexander, Rickett, Hewer thì cái này là sẽ là cái gì và họ là ai? Thì câu trả lời nó sẽ có trong nó liên quan gì tới bài giảng của mình á. Thì lần sau break mình sẽ trả lời ha. Thì đại loại cái này là nó nói về cái thông số mắc cài á, do từng bác sĩ đưa ra. Okay, Miss Anne, Dr. Charlie, are we having a break? Yeah. Các bạn ơi. Will Miss Anne make an announcement that we're already on a break? Các bạn ơi, em on mute. Okay. We will have a break about 5 to 10 minutes, and then we will come back. Please have a short break with some snack and a drink. I saw that you are already thirsty already. Where will we get the snacks? Yes. Will it be coming out of the screen? Okay. Can I share my screen? Yeah, you could open up I could open up my screen so that I will be receiving my snacks and my drinks. Okay. Bây giờ mình sẽ nghỉ giải lao khoảng 5 tới 10 phút nha các bạn. Okay. Trong quá trình nghỉ giải lao thì xin cho phép em được giới thiệu một chút về những cái webinar sắp tới của Tính Nha. Vào ngày 1 tháng 7 và ngày 13 tháng 7. Thì vào ngày 13 tháng 7 thì Tính Nha sẽ có một cái webinar về nội nha với chủ đề với những cái phương pháp điều trị và tại sao hệ thống trong máy lại hệ thống trong xoay rotary file lại là một cái bước chuyển mình hoặc là sự thay đổi trong những cái việc mà chúng ta sẽ điều trị nội nha. Hy vọng sẽ được sự đón nhận của quý bác sĩ, và quý bác sĩ có thể đăng ký ở link tại một chat box để có thể đăng ký trong cái chương trình này và cái đợt vào cái ngày 13 tháng 7 sắp tới. Quay trở lại đây thì một cái chương trình mà em đã giới thiệu ngay từ đầu bài, đó là về một cái webinar về nội nha vào ngày 1 tháng 7 này. Thì Dr. Irfan Abbas đã từng đến Việt Nam rất là nhiều lần trong những cái buổi hội nghị, như những buổi live surgery tại Hải Phòng hoặc là một cái buổi workshop tại hội HSDI vào năm 2019. Thì lần này Tính Nha lại mời bác sĩ Irfan, Dr. Irfan trở lại, và em được biết là bác sĩ Irfan Abbas là một trong top 100 bác sĩ được chứng nhận vào top 100 bác sĩ, và sắp tới thì sẽ có cơ hội được mời bác tham dự và dạy một cái buổi về implant đương đại tuy cũ mà mới, cũng như là những cái phương pháp ghép xương, tái tạo mô cứng. Miss Lee, are you there? Miss Lee?
Miss Liz, are you there? Can you hear me? Miss Liz? Yes. Yeah, I'm here. Yeah, you can show your face. Can you? yeah, Show I your can. screen. I Yes, can. yes. Yeah, I can. Yes, I want to introduce you a little bit. Okay, but I can't see myself. You can. Sure. Okay, I'm just asking you to start the video. Okay. You do again, please. I clicked the wrong. Okay. Okay. Hello. Yes, I'm here. How are you? Fine. Yes. But okay, I will introduce you by Vietnamese. Okay. Và đến góp mặt trong cái buổi webinar ngày hôm nay thì em xin giới thiệu Miss Liz là một đại diện từ phía hãng CUNG. Từ phía hãng CUNG thì đây là hãng chỉnh nha mà Tính Nha sẽ hợp tác vào năm 2021 với hơn 40 năm. CUNG đã sản xuất và đưa ra những cái sản phẩm vô cùng chất lượng, đồng thời họ kỹ lưỡng trong cái việc mà chọn những cái nguồn nguyên liệu cung ứng thô đến khâu kiểm tra cuối cùng, và họ rất vô cùng cẩn thận và kỹ lưỡng. Và hiện tại thì những cái dòng sản phẩm của họ đang được định vị và đánh giá chất lượng ở Mỹ và hơn 93 nước, với một cái định vị tương đương với hãng Onco cũng như là 3M. Okay. Tiếp theo thì em sẽ xin giới thiệu một số cái mặt hàng của CUNG như là mắc cài. Những cái mắc cài này thì bác THકોNG có giới thiệu ở trong cái bài giảng của ông ấy, và cũng như là dây cung. Thì hy vọng là sẽ cũng được sự đón nhận của quý bác sĩ. Hiện tại thì các mặt hàng, tất cả các tất tần tật những cái mặt hàng của Chỉnh Nha đều sẽ được Tính Nha giảm giá 10%. Bác sĩ có thể liên hệ các bạn sale cũng như em để biết thêm thông tin chi tiết ạ. Okay. I have a lot of products from your companies already. So, but I think Dr. Jacob just showed us some new products. I think I'm going to will ask you some later. Do you want to introduce anything about CUNG? It's also a good time for doing that. Well, CUNG is a very have a long history of wire making, wire production, over 45 years. And our wire is the best in the world. And I'm sure most of the leaders nowadays in the orthodontic business are using our wire. And they have much success when using our wire for their treatment. Và tôi làm việc ở công ty này rất là lâu năm rồi. Và công ty CUNG này là một công ty rất là lâu đời, đã hơn 40 năm về sản xuất những cái mặt hàng về chỉnh nha, và hầu như có rất là nhiều keynote speaker ở trên thế giới về chỉnh nha, họ đang sử dụng cái mặt hàng của công ty tôi, tức là CUNG, và hy vọng là CUNG sẽ được sự đón nhận của các bác sĩ tại Việt Nam. Okay. Okay, you want me to speak about anything, Anne? Anything is your stage. Anything you want to say. Okay, well, I want to thank you to arrange this nice webinar tonight, and to have Dr. Jacob train your doctors. And I'm very impressed that you have such a big audience of over 420 attendees. Thank and you. I'm sure, yeah, I hope in the near future, we'll make more seminars of this kind with Dr. Jacobs or other specialists from the world. We got also Dr. Howard Fine from New York University, and he has been to Hanoi, and yeah, and then Dr. Jacob is also not to be have to be mentioned, because he was also at CUNG University for the seminar,
and Yes. also for wide bending exercise, which we can do that during our next trip when we can fly to Vietnam. Sure. Sure. Okay. Yeah. Sure. Yeah. Là hôm nay thì Miss Lee bị một cái sự kinh ngạc và rất là choáng ngợp là cái số lượng người đăng ký cũng như là các bác sĩ đăng ký cũng như là bác sĩ vào phòng rất là nhiều. Bởi vì số lượng người đăng ký là hơn 400 bác sĩ và hiện tại ở trong phòng của chúng ta là hơn 330 bác sĩ đang ở trong phòng và cùng học cái bài ngày hôm nay. Đó là một con số ấn tượng về các về trong webinar, và thực sự là đây là cái webinar đầu tiên mà Tính Nha về chỉnh nha của Tính Nha, đồng thời cũng là webinar đầu tiên có số lượng người đăng ký đông nhất. Và hy vọng là quý bác sĩ luôn luôn yêu mến và luôn luôn ủng hộ Tính Nha trong suốt những cái webinar sắp tới cũng như là những cái chương trình sắp tới của Tính Nha, và những cái quan trọng là những cái sản phẩm của Tính Nha hy vọng sẽ mang lại nhiều cái sự hài lòng và cho quý bác sĩ. Hy vọng là quý bác sĩ sẽ có thể ủng hộ Tính Nha nhiều hơn và các hoạt động sắp tới. Okay, thank you very much, Anne. Thank you for your organization as well. I really appreciate it today. This it's not about us, but also you and it's Dr. Jacob to arrange, and everything is well like this. When like 300 now in the room is more than 330 doctors in the room. You know, that's the amazing number. Yeah, that's good. So yes. Can you please unmute me because mute me because okay. I'm losing battery already. Okay, I will. Okay, Thank you, see Anne. you. Bye bye. Yeah, see you. Bye bye. Yes. Bye bye. Để tiếp trong cái khoảng thời gian bác viên đang có thể nghỉ ngơi một xíu thì em có một số mặt hàng em cũng muốn xin giới thiệu ở đây. Mặt hàng sensor là một mặt hàng mà Tính Nha đã và đang phân phối với những cái tính năng hiện đại cũng như là những cái chính sách về bảo hành hơn 36 tháng và 1 đổi 1 trong vòng 36 tháng cho quý bác sĩ, và tính năng linh hoạt và bền bỉ, đặc biệt là cái việc mà nó có thể sử dụng 400.000 lần chụp là một cái tính năng rất là ưu việt, và kết hợp với lại X-quang cầm tay Yes Joy thì chúng ta sẽ được giảm 5 triệu đồng khi mua một combo vừa X-quang cầm tay cộng với lại sensor. Hai cái này kết hợp lại thì ngoài được giảm giá ra thì nó sẽ mang lại một cái hiệu ứng về sự tiện dụng, hiệu quả cũng như là an toàn cho quá trình sử dụng. Tiếp theo thì là một cái sản phẩm về máy PA số term Jersey Star X đến từ Hàn Quốc, và sản phẩm này được thứ nhất là có cái chứng nhận về tay cầm nhẹ nhất thế giới, thứ hai là nó mang lại một cái thứ hai là cái bộ mũi, thì cái bộ phận cái này nó có tới 12 bộ mũi và rất là tiện dụng với giá cả hợp lý, và ngoài ra thì có đi kèm với một cái chương trình khuyến mãi rất là tốt, đó là mua 10 tặng 5 implant access implant XT. Like we just have some minute back. Hiện tại thì combo máy sensor và combo sensor và X-quang cầm tay hiện tại đang là 35 triệu một sản phẩm, cộng lại là 70 và sẽ được giảm, còn tổng sẽ là 65 triệu ạ. Voiceover on Zoom.us. Zoom webinar. Window. Voiceover off. Dr. Jacob, Yeah. are you ready to come back? Yeah, I'm waiting for you to You know, finish.
today there more than 300 audience and doctor listening to you Very good. in So, the webinar. before I begin my continuation, I would like to ask the people if they are willing to listen, even if it's a little late, because I have prepared 200 slides for you, and I'm just only on the 50th slide. So I still have about 150 slides more left. So if they are more than willing to stay, I would be glad to continue on. So what we're going to do is we have to fast track this a little bit, because I'm sure if we would not do it as quick as it could be, we might end up finishing the webinar at exactly 1 o'clock in the morning. So we try our best to do it a little bit quicker so that I could cover as much topic as I can. So if you want mine, I will be continuing on with the next topic. All right, so let me share my slide again. Okay, so you mean that we are continue to one hour lecture, right? Yeah, 1 hour more. 1 And hour then more. we provide time for the question and answer. Dr. Charlie, are you ready? Okay. Let's continue on. Dạ. Anh dịch cái khúc hồi nãy cho các bác. Ok, thì vì hiện tại cái slide của thầy là nó có tới 200 slide, mà hiện tại slide của mình đang ở là slide thứ 50 nha các bạn. Thì hiện tại nếu mà với cái tốc độ này chắc là mình 1 giờ mình mới xong luôn. Cho nên là bây giờ thầy sẽ tăng tốc lên để mà mình có thể nói nhiều cái chủ đề nhất có thể ha. Thì nếu mà được thì hy vọng các bạn vẫn ở lại với thầy để mà nghe, vì thầy đã chuẩn bị rất là nhiều cho cái webinar này ha. Okay, before the break, I am showing names in the screen like the name of Alexander, the name of Ricketts, the name of Hasun, the name of Bayatsi, the name of Hilkers, the name of Andrews, the name of McLaughlin, Bennett, and Trevesi. The next question is, who are these people? Thì Together with ở trên cái hình thì các bạn thấy những cái tên rất là nổi tiếng như là Alexander, Rickett, Hasson, Biasis, Hilbers, Andrew, MBT và là Ross. Thì đây là ai và nó có ý nghĩa gì trong cái bài học của mình ha? Thì xíu nữa thầy sẽ nói mình nghe ha. Actually, people would ask me, what are these names? Or who are these names? The answer would be, they are nothing but bracket prescription. If you will be buying bracket from Miss Anne, Inya company, she will be asking the doctor, what prescription of bracket would you like to buy? And then any of the names that were mentioned are nothing but bracket prescriptions. Những cái tên kia là gọi là những cái tên mà của thông số mắc cài nha các bạn. Khi các bạn mà mua mắc cài, các bạn phải biết của bên Tính Nha, bạn phải hỏi là bây giờ là bạn sẽ muốn mua lại mắc cài có thông số như thế nào, như thông số của ai, như thông số của Andrew hay của MBT của Ross nha. Here are those modified standard edgewise bracket. Remember, the edgewise bracket, the standard edgewise bracket doesn't have any torque at all. These people change the standard edgewise bracket so that it become a very special bracket. Những cái tên mà rồi nha là những cái người bác sĩ chỉnh nha đã thay đổi cái gọi là điều chỉnh cái thông số của hệ thống THgsmånG. THgsmånG là cổ điển ha, thì người ta thay đổi những cái thông số đó và nên nhớ rằng là THgsmånG, cái của THgsmånG mà cổ điển nó không hề có thông số nào, không độ tọt không độ tiếp nha. Who introduced the first straight wire brackets? Ai là người đưa ra cái hệ thống mà dây thẳng đầu tiên? Andrew. You could choose among the names here. Is it Wick? Was it Robert Ricketts? Was it Ashton Hassan? Was it Ronald Drott? Was it James Hilkers? Was it Lawrence Andrews? Was it McLaughlin? Was it Bennett? Was it Trebesi? Was it Edwin H. Angle? Or probably Anthony Bayatsi? Who do you think introduced the first straight wire bracket? The answer.
Thì những cái tên này thì theo bạn là ai sẽ là người mà đưa ra cái hệ thống mắc cài dây thẳng đầu tiên ạ? The answer would be Lawrence Andrews in the year 1970. Lawrence Andrews was the first guy who introduced the straight wire appliance, and he designed individual bracket for each individual tooth. Thì cái câu trả lời chính xác là Lawrence Andrews vào năm 1970. Thì năm 1970 Andrews là người đầu tiên đưa ra cái khiết của dây thẳng đầu tiên, và ông là thay đổi từng cái mắc cài cho từng răng một. Andrews' system is what we call the first generation straight wire, being the first straight wire bracket that is available today. Thì cái hệ thống của Andrews là được gọi là thế hệ dây thẳng, thế hệ thứ nhất nha, và nó vẫn còn được sử dụng tới ngày hôm nay. But of course, the third generation straight wire came after the Andrews prescription, and the third generation straight wire is called the MBT bracket. Và cái hệ thống thứ ba nha, hệ thống thứ ba thì gọi là MBT do ba cái ông trên hình là tạo ra, hệ thống dây thẳng đời thứ ba. MBT stands for Richard McLaughlin, John Bennett, and Hugo Trebesi. M, B, and P. These are three guys who invented one special bracket that is not similar to the first generation bracket known as the Andrews prescription. Thì cái MBT là cái gì? Thì MBT là tên viết tắt của ba chữ cái đầu tiên của tên những người tác giả tạo ra cái hệ thống mắc cài này ha. Thì đó là từ Richard McLaughlin ở Mỹ, John Bennett ở Anh và Hugo Trebesi ở Brazil. Thì đây là ba cái người cùng đồng sáng lập ra cái hệ thống của MBT này. Hệ thống MBT này rất là giống với hệ thống của Andrew ban đầu, nhưng mà nó có một số thay đổi. These are the bracket prescriptions that are available today in the market. But this was just earlier on, but today there are only two brackets that are very popular in the market, and these are nothing but the Roth and the MBT, and probably an edgewise bracket. Thì đây là 4 loại mắc cài mà các bạn thấy nó theo thời gian nha các bạn. Thì cái loại mắc cài mà hiện tại mà được sử dụng nhiều nhất nha là Roth và MBT, và ngoài ra cũng có một số ít là edgewise nữa. What is the difference between a Roth and an MBT bracket? MBT and Roth are the two bracket prescriptions that are commonly used in the United States, in the United Kingdom, and the whole Asia. Thì MBT và Roth là hai hệ thống mắc cài được sử dụng nhiều nhất ở Mỹ, Anh và toàn bộ châu Á. So let's try to make a comparison of the different bracket prescription. When we say bracket prescription, we are looking at one very important aspect of the bracket, and that's none other than the torque. When I say the torque is the movement of the root. We're looking at how can the bracket move the root. Where do you like to bring the root? When I say torque, we want to bring the root either to the palate, or we want to bring the root towards the labial. So it depends whether you would like to have a positive torque or you want a negative torque. Thì ở đây á, là bây giờ mình sẽ so sánh giữa những hệ thống mắc cài nó khác nhau ở đâu nha. Thì cái khác nhau lớn nhất của những hệ thống mắc cài này nó nằm ở cái tọt nha. Thì tọt ở đây á, thì tôi muốn nhấn mạnh lại rằng là tọt là sự di chuyển của chân răng nha các bạn. Thì cái việc mà tọt này được đưa vô mắc cài như thế nào nó sẽ quyết định được là cái
mắc cài đó nó sẽ di chuyển cái chân răng như thế nào, nó có thể di chuyển chân răng về phía mặt trong, hoặc là di chuyển chân răng ra phía ngoài. Thì bởi vì vậy cho nên nó sẽ có là tọt dương và tọt âm là vì vậy. Now, look at the screen. What do you see? There's an Andrews prescription. There's a Roth prescription. There's an Alexander prescription. And there's an MBT. But today, this is not much available. And this is not also available. The only two available bracket would be the Roth, and the other one would be the MBT. So you would only choose between number 1 and number 2. Thì ở đây có 4 hệ thống mắc cài là của Andrew, Roth, Alexander và MBT. Thì hiện tại 2 hệ thống mắc cài mà được sử dụng nhất là Roth và MBT, còn Andrew và Alexander thì không còn nhiều người sử dụng nữa. Cho nên câu trả hỏi của mình nó chỉ đặt ra là mình bây giờ chọn cái là 1 hay là loại 2 thôi, Roth hay MBT. Now, let's try to do a comparison between the Roth and the MBT in the next slide. The next slide would show to you where is the Roth being used and where is the MBT being used. Let's go back to the previous slide and let's compare the Roth bracket and let's compare the MBT bracket when it comes to the amount of torque. Let's say the Roth and the MBT. What do you see in the Roth and the MBT? The central incisor has a positive 12, and the central incisor for the MBT has a positive 17. What do you mean by positive 12 and positive 17? Which has a high torque, Roth or an MBT? The answer would be MBT. Ở đây là mình sẽ nhìn vô cái thông số là tọt của 2 hệ thống mắc cài Roth và MBT, đặc biệt là răng cửa nha, răng cửa giữa hàm trên. Thì ở đây mình đã thấy được là cái tọt của Roth thì nó sẽ là U12 và tọt của MBT nó sẽ là U17. Thì 2 hệ thống này, hệ thống nào có tọt nhiều hơn thì tọt ở chỗ mà MBT nó sẽ cao hơn so với Roth nha các bạn. Let's say, for example, this is the crown of the tooth. The crown here. And you would like to bring the crown in. Bringing this crown in and bringing the root out. Which bracket is capable of bringing the crown in and bringing the root out? Is it the positive 12 or the positive 17? The answer would be the positive 12, in which case we are trying to look at bringing the wire here and insert and how it would bring the crown towards in. If you would compare the slot of a Roth compared to the slot of the MBT, this is supposed to be your Roth. And this is supposed to be your MBT. Take a look at the angle of the slot here. So when we say positive 17, this is MBT, and positive 12, this would be Roth. Let's take a look at the slide. Dr. Charlie, can you do that? Yeah. Oh, you remove the animation? Wait. Let's see if I could redo. No, let me just draw again. So this is a crown, and this is a bracket. This bracket happens to be a Roth, right? If this crown is flared, there is a flare of the crown, meaning it's flow forward. The goal is bringing this crown backward. Which among the bracket could bring the crown in? The answer would be Roth, because if we compare the slot of a Roth to the slot of the MBT, the slot of the MBT is higher than this one.
This is positive 17 degrees positive, and this is only positive 12. So when you insert a wire here, insert your wire, what will the wire do? When you insert the wire there, the wire will move back and it will cause the crown to flare. But how about this one, positive 12? The flared crown will move lingualwards because you only got positive 12. Dr. Charlie, can you do that for me? Thì cái này hơi phức tạp nha các bạn. Thì đại loại là bây giờ cái Ross và MBT thì thầy đưa ra một cái ví dụ để các bạn so sánh được ha. Thì ở những cái ca nào mà răng cửa hàm trên nó bị flare, có nghĩa nó bị chìa nha các bạn, thì khi mình gắn mắc cài Ross và MBT vô ha, thì nếu giả sử như cái mong muốn của mình là mình muốn đưa cái phần thân răng vô phía trong nha các bạn, thì nếu giả sử như mà so sánh Ross và MBT nha, một cái hình bên trái nha, đó là cái slot, cái độ nghiêng của cái slot của Ross, và bên phải là cái độ nghiêng của MBT nha các bạn. Thì khi mà đưa một cái dây thẳng vô trong cái hệ thống của bên chỗ MBT ấy, thì răng cửa MBT nha các bạn, thì cái răng cửa hàm trên nó sẽ càng bị flare nữa. Còn cái phần mà nếu giả sử mình đưa vô cái răng dây thẳng vô cái hệ thống của Ross nha, thì với là cái thông số cộng 12 dương 12 vậy ạ, độ tọt dương 12 vậy, thì nó sẽ đưa cái phần răng, tức là nó vẫn giữ được cái phần thân răng ở đó, và nó không có flare ra nhiều giống như của MBT, tức là nó sẽ không có chìa nhiều giống như của MBT vậy. This girl has a bimaxillary protrusion. Cái ca này là cái ca là có bệnh nhân có tình trạng là nhô xương ổ răng hai hàm. And also this girl has a bimaxillary protrusion. She cannot close her mouth. Cái ca này cũng là một ca là có răng không thể đóng miệng một cách là không đủ năng lực môi ấy. Có nghĩa là không thể đóng môi một cách là thả lỏng môi được, mà nó phải gồng môi để đóng được cái môi. Let's try to choose the bracket for these two ladies. These two ladies would need a rod, right? Why rod? Because you need less torque. Less torque. When you say less torque from an MBT that has a high torque, you would need a rod that has a low torque. This is the angle here, and this is the angle here. So when you put the bracket here and put on the wire, what will the wire do? It will engage into the bracket, and the rod bracket will bring the crown in and will bring the root out. And that is how the rod would work for bimaxillary protrusion. Dr. Charlie? Yeah. Ok, thì hai cái ca này là thầy đã sử dụng cái hệ thống của Ross nha các bạn, nghĩa là nó sẽ là tọt dương 12 thôi. Thì ở đây thầy nói là khi mà thầy những cái ca này khi gắn mắc cài của Ross vô nha, thì đi dây thẳng vô thì theo thầy hình thầy vẽ nha, cái lực của hệ thống Ross và dây thẳng thì nó sẽ đưa cái phần thân răng vô phía trong và phần chân răng ra phía ngoài. Tức nghĩa là cái ca này thầy muốn ít tọt hơn ở vùng răng trước hàm trên đó. This is another case that's different from the first one. What do you see here? This profile is convex. When you say convex profile, the profile is convex. But the next photograph will show to you that the lady has a flat profile. The profile of that lady is very, very flat. How flat profile? Cái ca mà cái bé lúc nãy bệnh nhân lúc nãy thì cái ca đó là có một cái tình trạng gọi là dạ mặt nhô. Còn cái tình trạng của cái ca hiện tại bây giờ, cái ca hạng 2/2 này, thì cái tình trạng mặt, cái profile, tức nghĩa là cái tình trạng dạ mặt của bệnh nhân thì nó khá là phẳng. So if we draw the crown, a while ago, the crown of the lady is
like this. But this lady's crown is like this. So which bracket will bring the crown out and bring the root in? Therefore, we will be needing the MBT. Why does we need the MBT now? Because the MBT's torque is very high. When I say high torque, what will it show in the screen? This is your bracket, and this is how the torque would be. If you will be placing your wire here, this is supposed to be your wire. You will insert this wire inside. So when you insert the wire there, the wire moves back. And when the wire moves back, the crown moves out and the root moves in. Thì cái K2-2 này thì thầy nói nha, thì cái răng ở phía trên gần mặt bệnh nhân hơn đó là cái độ nghiêng theo chiều ngoài trong mình mong muốn nha. Còn cái tình trạng cái răng phía dưới là cái tình trạng hiện tại của bệnh nhân, hiện là răng nó bị cụp. Thì ở đây thì mình sẽ sử dụng hệ thống mắc cài nào, ROS hay là MBT. Thì ở đây thì MBT nó lại có lợi hơn. Vì sao? Vì khi mà cái MBT nó có một cái hệ thống tọt nó dương hơn so với ROS nha. Thì ở những cái răng mà tọt ở những cái răng trước hàm trên thì nó sẽ là dương 17 luôn. Thì bởi vậy khi mà mình đưa một cái dây thẳng vô trong cái hệ thống của MBT này thì nó sẽ flare, tức nghĩa nó sẽ đưa cái phần thân răng lâm sàng ra nhiều hơn cho mình. Đó là điều mình mong muốn ở mặt lâm sàng này. Thì đó là lý do tại sao ở đây thầy xài hệ thống của MBT, và lúc đó khi đưa vô thì cái phần thân răng lâm sàng ra ngoài và phần chân răng vô phía trong. Next slide would be a clinical examples of those cases that receives an MBT. Look at this. The MBT was used before and after, before, during, and after, right? As you could see how successful the work of an MBT to you. This is before, this is during, and this is after. Before, during, and after. How does the MBT works here? The crown moves out and the root moves in. The crown now is out and the root is in. And this is MBT bracket. Thì ở đây mình đã thấy được một cái ca lâm sàng của cái hệ thống MBT ở những ca 2/2 nha. Thì những ca này thì cái việc khi mình ba cái hình nha, hình trên là hình trước khi điều trị, hình trong dưới ở giữa là hình trong lúc điều trị, và hình cuối cùng là hình sau cái tháo mắc cài. Thì cái ca này hệ thống MBT đã là đưa cái phần thân răng lâm sàng của răng cửa hàm trên nó ra phía ngoài, và phần chân răng của răng cửa hàm trên nó đi vô trong, cho nên là các bạn thấy được là cái hệ thống MBT nó rất thích hợp với những ca 2/2 là vì như vậy. Here is a crowding in the beginning, but there is an extraction. An extraction was made. This is 1, number 2, number 3, number 5, 6, and 7. 1, 2, 3, 5, and 6, and 7. What kind of bracket will be used here? Even if there's a crowding here, but because extraction was made, now we would like to keep the profile and the positions of the teeth in place without collapse. The thought of the use of an MBT will come into play. Thì ở đây các bạn thấy đây là một cái ca chỉnh nhang có nhổ bất răng nha. Thì ở hàm trên mình đã nhổ răng 1424 của bệnh nhân ha. Thì khi ở những cái ca nhổ răng thì hệ thống MBT nó là rất là có lợi thế cho mình ha. Thì tọt nó dương, khi kéo lui nó sẽ đỡ mất tọt. The torque, the bracket height, and its side effects. Bây giờ mình sẽ nói về cái tọt và cái cái độ cao mắc cài và cái liên quan giữa nó, và nó tạo ra cái side effect gì nếu mà mình gắn sai nha. Okay. The bracket must be positioned in its correct bracket height. Correct bracket
height. Number 1, number 2, number 3. Which is the correct bracket height? Is it number 1? Is it number 2? Or is it number 3? Thì ở đây á, tất cả mắc cài đều phải được gắn đúng cái vị trí chiều cao của nó nha. Thì ở đây thì có 3 cái vị trí 1, 2, 3. Theo các bạn là cái vị trí nào là vị trí đúng á? Okay, the correct bracket height would be number 2. The correct one would be this one. And this 2 and this one is wrong. Why? Accordingly, you don't put the bracket more cervical, or you don't put the bracket more incisal. Because if you put the bracket more to the cervical, what will it do? It extrude the teeth, right? Bring the bracket to the cervical, the tooth will extrude. Bring the bracket to the incisal, the tooth will intrude. Thì cái câu trả lời đúng là cái vị trí số 2 nha các bạn, nghĩa là vị trí giữa. Khi mà các bạn gắn ở vị trí số 1 có nghĩa là vị trí mà cao nhất nha, thì nó sẽ tạo ra một cái lực trồi không mong muốn và tọt nó sẽ bị nhỏ hơn so với bình thường. Còn những cái ca nào mà mình gắn về phía rìa cắn quá nhiều nha, ở vị trí số 3 ấy, thì mình sẽ là gây một lực lún và một cái tọt dương hơn bình thường. Okay. So, according to the book and according to the principle, when you put the bracket more to the cervical, the tooth will extrude, and at the same time, the tooth will go lingual. If you put the bracket into the correct position, which is number 2, the tooth will stay in place. No side effect. But if you put the bracket into the incisal, what will happen to the tooth? The tooth will move up or intrude, and the crown will flare. That is the side effect of altering bracket height. So you do not alter the bracket height for your patient. Thì theo y văn nha các bạn, thì nếu mà trong tình trạng mình gắn mắc cài mà nó quá cao về phía nướu á, thì nó sẽ tạo ra một cái lực trồi, đồng thời là cái phần thân răng lâm sàng nó sẽ đi vô phía trong. Ngược lại thì nếu mà giả sử như mình gắn mắc cài nó về phía cắn quá nhiều nha, thì nó sẽ tạo ra một cái lực luống, đồng thời nó sẽ là răng cửa nó sẽ bị flare, nó sẽ bị chì ra ngoài nha. Thì đó là lý do tại sao mà chúng ta không nên thay đổi cái chiều cao của mắc cài. Và cái vị trí đúng là vị trí số 2. Lúc đó là mọi thứ nó sẽ rất là chính xác về tọt, về độ cao của mắc cài. I would like to show to you the side effect of number 1, right? If this is the crown, and you put the bracket here, and this is the wire. When you insert the wire this way, right, this wire will bring more the teeth in, because it would create that side effect of bringing the crown more in. So that is how we are thinking about not to alter the bracket position. Dr. Charlie? Như thầy vừa vẽ vừa rồi thì thầy muốn nhắc lại là khi mà mình đặt một cái mắc cài nó quá cao về phần phía nướu nha, thì nó sẽ tạo ra một cái lực trồi và nó sẽ đưa cái phần thân răng lâm sàng vô phía trong. Đó là lý do tại sao mình không nên thay đổi nha, mình nhắc lại không nên thay đổi cái vị trí chiều cao của mắc cài.